Rồi các bạn thấy hay là vậy là trong cái số video ngày hôm nay thì mình đã trình bày xong các bạn về cách thiết lập ở LAM ở trên hai nền tảng WinForm và WebForm của ATCADA. Thì cũng có hy vọng rằng sau video hôm nay thì các bạn cũng có thể sử dụng ATCADA trong các dự án của mình và có thể thiết lập. Xin chào các bạn đã đến với kênh video của ATCADA Lab, series chuyên đề đào tạo ATCADA. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ hướng dẫn các bạn về cách thiết lập ở LAM trong ATCADA. Đối với một hệ thống ATCADA, ở LAM là một thành phần không thể thiếu. Ở LAM là một dạng thông báo hoặc tin nhắn cho người vận hành biết về những sự kiện đang xảy ra trong hệ thống. Mục đích chính là hỗ trợ cho người vận hành trong việc ngăn chặn, giảm thiểu thời gian sự cố của hệ thống. Các ở LAM cảnh báo được nhận và xem thông qua giao diện màn hình ATCADA, thông qua báo động điều khiển thiết bị hoặc thông qua văn bản báo cáo, email. Nội dung video của chúng ta gồm có 3 phần. Ở phần đầu tiên, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về nhóm tool ở LAM trong gói cài iTool của ATCADA phiên bản 2.5. Ở LAM trong ATCADA được chia làm 3 loại là Setpoint ở LAM, Logic ở LAM và Level ở LAM. Mỗi loại ở LAM sẽ có cách thiết lập và mục đích sử dụng khác nhau. Trong các nội dung tiếp theo của video, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về các nhóm tool ở LAM này thông qua việc sử dụng các tool ở LAM trong gói cài iTool. Đó là các tool iLAM Label, iLAM Status. Đây là hai tool thuộc nhóm Display, hiển thị trạng thái trên giao diện màn hình khi có ở LAM xảy ra. Đó là iLAM Action. Đây là thuộc tool thuộc nhóm Control, sẽ điều khiển một cái giá trị tắt khi có ở LAM xảy ra. Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về nhóm tool ở LAM Log Report, log dữ liệu và xuất báo cáo khi có LAM xảy ra. Đó là iLAM Logger, iLAM Logger Setting và iLAM Reporter. Nội dung thứ hai của video, chúng ta sẽ xây dựng một mô hình giám sát động cơ. Chúng ta sẽ giám sát các tag on off, trạng thái vận hành của động cơ, tag speed, giá trị vận tốc và một tag form khi động cơ xảy ra lỗi. Thông qua việc giám sát real time các tag này thì chúng ta sẽ thiết lập ở LAM cho động cơ chúng ta thông qua việc sử dụng là nhóm tool ở LAM Display, cảnh báo hiển thị trên màn hình khi động cơ dừng, khi tốc độ quá ngưỡng hoặc khi xảy ra lỗi. Chúng ta sẽ sử dụng nhóm tool Control ở LAM. Chúng ta sẽ điều khiển một chuông cảnh báo khi động cơ chúng ta xảy ra lỗi và sẽ log và báo cáo dữ liệu tương ứng với các ở LAM sự kiện xảy ra của động cơ. Thì việc xây mô hình này chúng ta sẽ xây dựng trên nền tảng WinForm ATCADA. Nội dung thứ ba và cùng nội dung cuối cùng của video, chúng ta sẽ thiết lập một ở LAM trên nền tảng web thông qua sử dụng hai tool nằm trong gói iWeb tool của chúng ta. Đó là iLAM Viewer và iLAM Reporter. Ở LAM trong ATCADA được thiết lập thông qua 3 giá trị đối tượng là Tracking Tag, Low Level và High Level. Trong đó Tracking Tag là tag được theo dõi ở LAM thông qua việc so sánh với hai giá trị ngưỡng là Low Level và High Level. Thông qua việc so sánh giá trị của 3 đối tượng giá trị trên, chúng ta sẽ có các kiểu ở LAM là Setpoint ở LAM, Logic ở LAM và Level ở LAM. Đầu tiên, Setpoint ở LAM. Đây là một LAM xảy ra khi chúng ta có điều kiện là Low Level lớn hơn High Level. Đây là ở LAM cảnh báo cho người vận hành biết khi chúng ta cấu hình trạng thái ở LAM chúng ta sai, cài đặt giá trị thấp Low Level cao hơn giá trị cao High Level. Ở LAM thứ hai chúng ta là Logic ở LAM. Điều kiện của LAM này xảy ra khi giá trị Low Level bằng High Level và bằng một giá trị ở LAM Value. Các điều kiện xảy ra của Logic ở LAM các bạn có thể theo dõi ở trên mô hình đô thị ở đây. Chúng ta đang cài đặt giá trị Low Level bằng High Level và bằng một giá trị ở LAM Value nào đó. Nếu giá trị Tracking Tag chấm value chúng ta, giá trị của tag tracking chúng ta đang theo dõi bằng với giá trị ở LAM Value, thì lúc này chúng ta sẽ có trạng thái cảnh báo là ở LAM. Còn trong các trường hợp còn lại, tức là khi giá trị Tracking Tag chấm value không bằng giá trị LAM Value,
thì chúng ta có trạng thái là normal, trạng thái bình thường. Kiểu ở lem logic này chúng ta được sử dụng khi mà chúng ta muốn set chỉ cảnh báo khi giá trị của tracking tag này bằng một giá trị duy nhất nào đó. Đó chính là giá trị ở lem value. Ở lem thứ ba chúng ta là level lem. Đây là ở lem so sánh theo ngưỡng. Điều kiện xảy ra chúng ta là giá trị low level phải bé hơn high level. Điều kiện quá trình xảy ra của level thì chúng ta có thể theo dõi ở trên đồ thị ở đây. Chúng ta có hai giá trị low level và high level, trong đó low level phải thỏa mãn điều kiện là bé hơn high level. Lúc này chúng ta sẽ có 3 trường hợp xảy ra. Nếu giá trị ticking tag value bé hơn low level, tức là khi giá trị của tag bé hơn giá trị low level, thì chúng ta có status trạng thái là low ở lem. Trong trường hợp nếu giá trị của tracking tag lớn hơn 2 ở lem, high level, thì lúc này chúng ta sẽ có trạng thái là 2 ở lem. Còn trong trường hợp còn lại, khi giá trị của tracking tag nằm trong ngưỡng, tức là lớn hơn low level và bé hơn high level, thì trạng thái chúng ta là trạng thái normal. Tiếp theo, chúng ta sẽ xây dựng phần mềm Ekada giám sát cho mô hình động cơ đơn giản. Tuy chỉ là một mô hình đơn giản thôi nhưng sẽ có đầy đủ các bước trong quá trình thiết kế phần mềm AT Ekada. Đầu tiên, chúng ta sẽ cùng phân tích chỉ ra các thành phần của hệ thống, phân tích xem hệ thống chúng ta gồm có những tag nào, các hình ảnh đồ họa đi kèm nếu có. Sau khi phân tích xong, chúng ta sẽ đến bước thứ hai là sử dụng phần mềm Inkscape để thiết kế ra các hình ảnh đồ họa graphic ready. Bước thứ ba, sử dụng phần mềm AT Driver Server để kết nối đến thiết bị mô phỏng thông qua Mobslayer. Sử dụng iTag Builder để tạo ra cấu trúc tag file. Và cuối cùng là thiết kế phần mềm AT Ekada bằng các tag và hình ảnh đồ họa đã có. Trong đó quan trọng nhất là thiết lập ở lem cho các trạng thái hoạt động của mô hình hệ thống. Đầu tiên, chúng ta sẽ cùng phân tích về các mô hình hệ thống mà chúng ta đang chuẩn bị xây dựng. Mô hình chúng ta là giám sát hoạt động của một motor. Motor chúng ta sẽ gồm có 4 tag. Đầu tiên là Operating Status tag. Đây là tag thể hiện cho trạng thái hoạt động của motor. Sẽ có 3 giá trị. Khi bằng 0, tức là trạng thái up, motor đang dừng. Bằng 1, on, motor đang hoạt động. Và khi Operating Status bằng 2, thì đây là báo trạng thái lỗi của motor. Và tương ứng với trạng thái Operating Status bằng 2, cảnh báo báo lỗi này, thì sẽ có một alarm cảnh báo. Chúng ta sẽ có tag speed hiện cho tốc độ của động cơ. Tốc độ này thì phải nằm trong một giới hạn cho phép thông qua cài đặt hai giá trị low speed và high speed, giá trị thấp và giá trị cao. Khi giá speed, tốc độ động cơ vượt ngưỡng thì sẽ có alarm cảnh báo. Tương ứng với cái trạng thái alarm cảnh báo của motor thì chúng ta sẽ điều khiển các chuông, các đèn cảnh báo. Đối với trạng thái Operating Status giá trị bằng 2V thì sẽ có đèn cảnh báo siren, tag Operating Status alarm. Khi giá trị Operating Status của motor bằng 2 báo lỗi thì tag siren này sẽ bằng 1 báo alarm. Còn lại thì sẽ bằng up, trạng thái normal. Tương tự đối với trạng thái alarm của speed thì chúng ta sẽ cũng có một tag siren để cảnh báo. Khi giá trị vận tốc speed của động cơ nằm trong ngưỡng cho phép thì trạng thái của đèn cảnh báo là up normal. Còn khi mà nó vượt ngoài ngưỡng, tức là bé hơn hoặc bằng low speed hoặc lớn hơn hoặc bằng high speed thì sẽ có alarm cảnh báo. Như vậy, về hệ thống chúng ta sẽ gồm có hai thiết bị là motor và siren. Motor sẽ gồm có 4 tag là Operating Status, Speed, Low Speed và High Speed. Siren thì sẽ có 2 tag là Operating Status, alarm của Operating Status, trạng thái hoạt động của motor, và Speed alarm, báo alarm của giá trị tốc độ động cơ. Về hình ảnh đồ họa chúng ta sẽ có hai hình ảnh là hình ảnh của motor và hình ảnh của đèn cảnh báo. Đối với hình ảnh của motor thì chúng ta sẽ có 3 hình ảnh, có 3 hình ảnh phụ từng với 3 màu sắc, 3 trạng thái hoạt động. Khi Operating Status, motor hoạt động, giá trị bằng 0, up, hình ảnh motor chúng ta là màu xám. Khi bằng 1 là hình ảnh màu xanh. Và khi bằng 2, giá trị lỗi, thì motor sẽ chuyển sang màu đỏ báo cho người vận hành biết
đối với hình ảnh của siren, đèn cảnh báo thì chúng ta sẽ có hai cái hình ảnh, hai cái trạng thái. Khi bằng up thì sẽ có đèn màu xám, đèn tắt. Còn khi mà có đèn cảnh báo thì đèn sẽ chuyển sang màu đỏ, báo cho người vận hành biết là đang xảy ra lỗi. Sau khi hoàn thành xong bước phân tích ra cái bước mô hình của hệ thống chúng ta, chỉ ra các tắc cần phải thiết kế và các hình ảnh đồ họa, thì chúng ta sẽ chuyển đến bước thứ hai là sử dụng phần mềm Inkscape để thiết kế các hình ảnh đồ họa theo yêu cầu. Trong số trước của chuyên đề series đào tạo ATCADA, video thiết kế đồ họa trong ATCADA sao cho chuyên nghiệp, thì mình cũng đã hướng dẫn các bạn về cái quy trình, các bước sử dụng phần mềm Inkscape để thiết kế phần mềm đồ họa nhúng trong ATCADA. Thì đây là một công cụ phần mềm rất là mạnh mẽ, cung cấp cho chúng ta tất cả những tiện ích để có thể thiết kế ra một cái giao diện ATCADA tùy ý theo yêu cầu. Các bạn chưa coi hoặc là chưa nắm kỹ về các bước quy trình thiết kế sử dụng phần mềm Inkscape, các bạn có thể coi lại số trước trong CD chuyên đề đào tạo ATCADA nhé. Sau khi mở phần mềm lên thì chúng ta cần có thêm một số bước khai báo. Ở đây thì mình sẽ khẽ vào mục tab là View và chọn thêm tích và Paris. Đây là bước để chúng ta thích thêm là cái tùy chỉnh thước căn lưới để có thể dễ dàng căn thẳng cũng như là tính kích thước của đối tượng được dễ dàng hơn. Chúng ta nhấn giữ phím Ctrl kết hợp với con lăn chuột để có thể zoom phóng to thu nhỏ theo yêu cầu ha. Inkscape thì cung cấp cho chúng ta các graphic, các giao diện, các hình ảnh cơ bản như là hình vuông, hình chữ nhật, hình tròn, hình elip và các hình đa giác. Thông qua kết hợp sử dụng các hình cơ bản, đồ họa cơ bản này, chúng ta sẽ tạo ra được cái hình ảnh mà theo những yêu cầu bài toán chúng ta cần đặt ra. Đầu tiên thì chúng ta sẽ thiết kế ra cái mô hình motor nhé bạn. Ở đây thì mình sẽ sử dụng motor bằng kết hợp các hình ảnh chữ nhật ghép lại với nhau. Chọn màu mặc định cơ bản đây là màu xám. Thế thì mình sẽ vẽ ra cái thân của motor trước. Rồi, để cho thêm phần trực quan thì mình sẽ đổ gradient nhé. Gradient là một cái kỹ thuật mà cho phép chúng ta có thể pha giữa các mảng màu với nhau, tạo ra cái hiệu ứng bóng. Ở đây chúng ta sẽ chọn Linear Gradient. Đây mình sẽ chọn 3 nốt. Để tạo ra hiệu ứng bóng thì các nốt ở xa mình sẽ chọn màu sáng trắng. Còn nốt ở gần mình sẽ chọn màu xám nhé, nốt ở trung tâm. Các bạn có thể đặt tên cho cái đối tượng Gradient Object này bằng mũi tên. Ví dụ đây mình đặt tên là motor. Việc đặt tên như vậy thì sau này sẽ rất có lợi khi các bạn muốn thay đổi cái màu sắc của cái đối tượng của chúng ta. Thay vì phải dò lại từng cái hình ảnh đối tượng, các bạn chỉ cần vào trong cái Property Linear Gradient Object này, các bạn dò để cái tên, sau đó thay đổi màu sắc ở đây là chúng ta có thể dễ dàng thay đổi được màu sắc của đối tượng chúng ta. Sau khi xong thì chúng ta sẽ copy ra nhé các bạn. Copy ra thành nhiều phần để tạo ra cái thân của motor. Rồi, thêm một cái phần đế nữa nhé. Phần đế đây thì mình sẽ bo tròn lại. Rồi, cho nó ẩn phía dưới nhé. Vậy là đã tạo ra cái hướng bo tròn. Vẽ thêm cái phần thân trước, phần trục quay. Để có thể bo được các đường, điều chỉnh được cái đường line của đối tượng này, các bạn có thể chọn vào đây Convert, chuyển ra cái hình đối tượng khác. Ở đây thì mình có thể dễ dàng bo được các góc, các cạnh. Rồi, vẽ thêm một cái trục quay.
chúng ta sẽ đổ gradient cho các đối tượng còn lại nhé. Để tạo ra cái hướng đồ bóng gradient thì các hình ảnh ở xa thì các đối tượng nằm ở màu làm biên á, mình chọn màu sáng trắng, còn ở gần á, thì mình sẽ chọn hình ảnh là màu sáng, mà tối hơn là màu xám ha. Rồi, vậy là chúng ta đã xong cái hình ảnh của motor màu xám. Đây là trạng thái dừng của motor. Rồi, mình sẽ để thêm một cái hình ảnh nhãn ở đây. Rồi, trong đó chúng ta có thể xuất ra hình ảnh luôn nhé các bạn. Chúng ta sẽ copy ra cái hình ảnh ở đây. Bởi vì chúng ta còn có các đối tượng là hình ảnh màu xám, hình ảnh màu xanh, hình ảnh màu đỏ, trừ 3 trạng thái vận hành của động cơ. Rồi, đây mình sẽ group nó lại. Rồi, sau đó chúng ta sẽ xuất ra hình ảnh nhé các bạn. Chúng ta sẽ export. Chọn nơi lưu trữ, ở đây thì mình sẽ chọn lưu ở desktop nhé. Image lưu ở desktop. Đặt tên cho nó là motor stock. Đó, sau đó sẽ export. Đó, chúng ta có thể kiểm tra cái hình ảnh xuất ra chúng ta ở đây nhé. Đây là hình ảnh là motor chúng ta đây các bạn. Đây là trạng thái hoạt động của motor, trạng thái đứng yên. Rồi, xong chúng ta sẽ thiết kế cho hai cái trạng thái còn lại của motor là trạng thái hoạt động màu xanh ha. Đấy, motor đây thì chúng ta chỉ cần đổi màu nhé các bạn. Màu đây chuyển sang màu đỏ. Các bạn nhập vào đây là cái mạ màu. Đây là trạng thái hoạt động là màu xanh, màu đỏ là lỗi. Rồi, chúng ta điều chỉnh cái mạ màu. Không, ở đây mình có hơi nhầm xí. Ở cái này màu biên thì chúng ta sẽ chọn màu trắng chứ.
Màu biên đây thì chúng ta sẽ chọn màu sáng nhé các bạn. Rồi, còn màu ở trung tâm thì chúng ta mới chuyển sang là cái màu đỏ. Rồi, chúng ta sẽ đổi màu tương tự cho các đối tượng còn lại. Chuyển sang màu đỏ nhé. Đó, sau đó chúng ta cũng sẽ xuất được cái hình ảnh này ra. Chúng ta lưu ở trong cái folder chúng ta, desktop, email. Đây là motor full, tức là trạng thái lỗi chúng ta. Đây, chúng ta có hình ảnh của motor đây các bạn, trạng thái lỗi đấy. Đó, tiếp theo chúng ta sẽ có một cái hình ảnh màu xanh, trạng thái hoạt động của motor. Đây, màu xanh lá nhé. Đây là trạng thái motor đang run. Đó, chúng ta kiểm tra lại. Chúng ta cần phải export ra nữa các bạn. Motor run xong, chúng ta sẽ export. Rồi. Sau khi xong xuôi thì đây là chúng ta thiết kế xong motor. Tiếp theo chúng ta sẽ thiết kế cho hai cái trạng thái của cái đèn cảnh báo. Đèn cảnh báo thì chúng ta sẽ làm cách đơn giản thôi. Chúng ta sẽ làm cái màu một cái hình tròn, một cái đèn. Nó có hai trạng thái màu xám là trạng thái đèn đang tắt, tức là trạng thái bình thường, không có ở lamp. Chúng ta sẽ đổ ra đèn nhé. Đó, chúng ta có thể xuất ra cái file hình ảnh luôn. Đây là ở lamp. Export. Rồi, để chuyển sang cái trạng thái mình nhầm, đây là trạng thái normal chứ. Màu xanh. Màu xám như vậy, lấy đây là trạng thái normal. Rồi, để chuyển sang trạng thái ở lamp thì chúng ta sẽ chuyển cái màu sang màu đỏ. Ta sẽ export. Rồi, kiểm tra lại file hình ảnh nhé các bạn.
Rồi, vậy là chúng ta đã có hình ảnh đồ họa rồi, 3 trạng thái hoạt động của motor và 2 cái hình ảnh của cái đèn cảnh báo siren alarm của chúng ta. Vậy là chúng ta đã xong bước là thiết kế cái giao diện đồ họa. Cái bước tiếp theo thì chúng ta sẽ sử dụng AT Driver Server để kết nối tới phần mềm mô phỏng. Ở đây thì mình sẽ mô phỏng bằng thông qua một phần mềm là Modbus Select. Chúng ta sẽ sử dụng qua trận là Modbus TCP IP. Ở đây chúng ta sẽ tương ứng có tổng cộng là 6 tắc. Tương là 6 tắc. Đầu tiên là tắc Operating Status. Operating Status. Chúng ta sẽ có 2 thiết bị các bạn. Đầu tiên là đây là của motor. Đây là motor có 4 tắc: Operating Status, Operating Status, rồi Speed, Low Speed và High Speed. Motor sẽ có ID là bằng 1. Rồi, thiết bị thứ hai chúng ta là các chuông siren cảnh báo ở alarm. Thì sẽ có là Operating Status và Speed. Đấy thì mình có kiểu Modbus, vùng nhớ là holding luôn ha. Chúng ta sẽ kết nối thông qua chuẩn là Modbus TCP. Địa chỉ 172.227.0.1, đây là địa chỉ localhost. Rồi, xong xuôi chúng ta sẽ sử dụng phần mềm AT Driver Server. Đây, chúng ta sẽ mở phần mềm AT Driver Server lên để kết nối tới các thiết bị chúng ta, Modbus Select mà chúng ta đã khai báo. Ở đây ở channel đầu tiên thì ở đây chúng ta đặt tên cái hệ thống của chúng ta là Ekada. Chúng ta đang kết nối tới thông qua chuẩn là Modbus TCP/IP. Chúng ta có 2 cái device. Device đầu tiên chúng ta là motor. Địa chỉ IP chúng ta là 127.0.0.0.1. Đây là chỉ của IP localhost nhé các bạn. Rồi, ID đầu tiên, ID 1 là của motor. Chúng ta sẽ gồm có các tắc là Operating Status, vùng nhớ của chúng ta thì đây là vùng nhớ holding. Vùng nhớ của chúng ta là lấy vùng nhớ holding. Địa chỉ khai báo là 400001. Giá trị đây, chúng ta có thể thay đổi trạng thái thử nhé. 1 2 0. Rồi, tương tự chúng ta sẽ có các tắc là Speed 40002. Có tắc là Low Speed, cài đặt ngưỡng.
high speed 4004. Rồi, tiếp theo là thiết bị thứ hai chúng ta. ID là 1. Đây là Siren. Chúng ta có tắt là Operating, báo alarm của trạng thái hoạt động của motor. Ở đây đang kết nối qua một cái địa chỉ IP duy nhất. Chỗ này chắc là mình sẽ chuyển qua đây một cái luôn. Ở LAN Operating Status và ở lamp speed. Hồi nãy mình hơi nhầm xíu nhé. Hồi nãy mình quên khai báo cái ID. ID của motor là bằng 1, ID của Siren là 2. Rồi, sau khi khai báo các tắc xong xuôi thì chúng ta sẽ lưu lại cái project của chúng ta. Mình đặt tên ở đây là training. Đặt tên là LAN đi ha. LAN của ATX Ekada. Chúng ta sẽ tắt khởi động lại AT sau quá trình thiết kế tắt lần đầu. Thái kết nối chúng ta đều hút hết. Chúng ta sẽ cài đặt giá trị ngưỡng trong 0 đến 0 đến 100. Rồi, sau khi kết nối tới
AT Driver Server. Sử dụng AT Driver Server để kết nối đến thiết bị Modbus LAN, chúng ta sẽ sử dụng phần mềm iTabloader để tạo ra cấu trúc tag file. Chúng ta sẽ khai báo driver, đặt tên là ATKDA chẳng hạn ha, sử dụng là AT Driver Client. Chúng ta sẽ kết nối tới máy nằm trên chính máy luôn, trên máy của mình nó chạy cùng một máy, nên địa chỉ sẽ là localhost. Chúng ta sẽ connect. Sau đó thì import các tag vào. Ở đây cho nhanh thì mình sẽ import all vào hết luôn ha. Rồi, ở đây chúng ta sẽ có hai cái start. Đầu tiên là start của motor. Và task 2 là có các chuông cảnh báo siren ở LAN. Rồi, chúng ta sẽ đăng ký tag file, lưu cái project của chúng ta, tên là ở LAN ATKDA. Sau khi đăng ký tag file xong thì chúng ta sẽ đến bước tiếp theo là mở Visual Studio để thiết kế phần mềm của chúng ta sử dụng ATKDA. Ở đây mình sẽ mở phần mềm Visual Studio để thiết kế lên nhé các bạn. Đây là phiên bản mình sử dụng là Visual Studio 2019. Ở đây thì chúng ta sẽ create a new project, tạo ra một dự án mới. Visual Studio là một công cụ hỗ trợ lập trình rất là mạnh mẽ, nó cung cấp rất nhiều project. Thì ở đây để có thể thiết kế được phần mềm ATKDA trên nền tảng WinForm, các bạn chọn project của chúng ta là Windows Form App .NET Framework nhé bạn. Lưu ý phải là .NET Framework nhé. Windows Form App thì có rất nhiều phiên bản framework nhau, chẳng hạn như là Netcore hoặc là chỉ là .NET không. Nhưng để có thể tương thích với phiên bản ATKDA hiện tại thì các bạn cần phải lựa chọn project là Windows Form App .NET Framework. Sau khi lựa chọn xong thì chúng ta chọn Net rồi đặt tên dự án. Ở đây thì mình có thể đặt tên dự án là ATKDA. Location, chọn nơi lưu trữ thì chúng ta sẽ lưu ngay desktop trong cái project của chúng ta luôn. Ở đây thì mình sẽ tạo ra một cái folder tên là project. Select folder project này. Rồi sau đó chúng ta sẽ create cho dự án. Có một lưu ý đấy các bạn giúp mình là framework đấy các bạn phải chọn 4.5 nhé, không nên chọn cao. Chọn cao thì nó sẽ không tương thích với một số dòng Windows cũ như là Windows 7. Rồi, sau khi mở phần mềm Windows Form Hen, chúng ta sẽ có cái giao diện thiết kế chúng ta. Ở thanh công cụ toolbox bên trái đây thì cung cấp rất nhiều tool, bao gồm là những tool mà do Windows cung cấp sẵn cũng như là các tool mà chúng ta add vào. Ở đây thì mình sẽ thêm vào một số gói tool như là iDriver, iTool, iGraphic Tool. Đây là các tool cơ bản cung cấp sẵn trong gói cài của ATKDA phiên bản 2.5. Đây thì các bạn có thể tùy chỉnh đặt cái tên tiêu đề của dự án chúng ta. Đấy mình đặt là ATKDA luôn. Project này thì mình sẽ build rất nhiều tính năng, gồm có tính năng layout thể hiện cho trạng thái cũng như hình ảnh giao diện của motor cũng như là siren chuông cảnh báo, rồi có các trạng thái của alarm, có report, nên ở đây có rất nhiều tính năng, rất nhiều tab. Thì mình sẽ chọn ra một cái tool tên là Tab Control để mình chia nhỏ ra cái giao diện của phần mềm chúng ta ra nhé. Ở đây thì mình sẽ add thêm 2 tab nữa. Đó, chúng ta có thể chọn một cái chế độ Docker là Fill. Chúng ta thiết kế, chúng ta sẽ thiết kế từ từ nhé. Đầu tiên là thiết kế ra cái layout trước, tức là thiết kế ra cái giao diện chính của cái phần mềm ATKDA chúng ta, gồm có trạng thái của các motor và của chuông đèn cảnh báo. Để phân cùng giữa các thiết bị với nhau thì mình sẽ sử dụng một cái control là Rootbook. Đây là chúng ta đang thể hiện cho tag của motor. Motor thì có hai cái tag chính, hai tag hiển thị là tag operating. Mình kéo thả một cái nhãn label nhé. Operating status, trạng thái hoạt động của motor. Thứ hai là speed, tốc.
pop thì chúng ta sẽ kéo 5 cái nhạn luôn, label. Trạng thái hoạt động của motor thì chúng ta hiện thấy có hình ảnh, chúng ta có 3 trạng thái: on, off và pull, tức là trạng thái đứng yên, trạng thái hoạt động và trạng thái bị lỗi. Thì ở đây chúng ta sẽ sử dụng một tool được cung cấp sẵn trong gói cài là iGraphics Tool, là iMake Passport, tức là có 3 trạng thái hoạt động của motor. Đây chúng ta sẽ gắn driver. Ở đây chúng ta cần phải kéo thả driver ra trước nhé. Ở đây chúng ta sẽ gắn driver. Position 3 trạng thái. Position 1, trạng thái đầu tiên là tương ứng với giá trị bằng 0. Đây là gắn các giá trị, tức là khi trạng thái 1 tương ứng với giá trị bằng 0, trạng thái 2 tương ứng với giá trị bằng 1 và trạng thái 3 tương ứng với giá trị bằng 2. Đây là các tắc thuộc của motor pre-started. Image collection. Image collection đây chúng ta, đây là danh sách các hình ảnh. Hình ảnh motor chúng ta gồm có hình ảnh là position 1, 2, 3. Position 1 tức là hình ảnh đối với trạng thái khi giá trị bằng 0. Trạng thái khi bằng 0 tức là motor stop. Trạng thái 2, position 2 là motor đang run. Còn khi mà giá trị bằng 2 tức là position 3 thì cái trạng thái của motor chúng ta là lỗi. Chúng ta đã có hình ảnh giao diện của cái motor của chúng ta. Rồi, giao diện cho cái vận tốc của chúng ta thì chúng ta có thể sử dụng rất nhiều tool như là iLabel, iTextbox. Ở đây thì mình sẽ sử dụng một cái tool nằm trong cái gói cài, nằm trong bộ iGraphics Tool luôn. iGraphics Tool đó là ALES. Đây là cái thể hiện giá trị bằng LED bài đoạn. Một tool cũng khá là hay trong gói cài. Rồi, và đây là vận tốc. Ở đây thì mình sẽ gắn driver và gắn tắc speed. Rồi, tương ứng thì sẽ có các trạng thái hoạt động, trạng thái của các đèn, của siren, chuông ở lem cảnh báo của chúng ta. Chúng ta sẽ có trạng thái của các hoạt động opening, status và của speed. Chúng ta sẽ cảnh báo thông qua các hình ảnh của các đèn. Có 2 trạng thái là on và off thì chúng ta sẽ sử dụng một cái tool trong gói cài iGraphics Tool là iMake Tool mà thể hiện cho 2 cái trạng thái hình ảnh active hoặc passive. Trạng thái active tức là khi hoạt động giá trị là bằng 1, khi không hoạt động tức là đèn tắt là bằng 0. Tắt của chúng ta đây là tắt ở lem của operating status siren. Rồi, image trạng thái active, hình ảnh của chúng ta là đây ở lem. Trạng thái passive tức là không hoạt động, không có lem normal. Đó, chúng ta sẽ copy ra tương tự cho speed, vận tốc. Rồi, vậy là chúng ta đã hoàn thành xong việc thiết kế cơ bản cái giao diện layout cho các đối tượng chúng ta. Cụ thể đây là của motor và của cái chuông để cảnh báo. Rồi, hiện tại thì chúng ta chưa gắn thiết lập ở lem gì cho các đối tượng hết. Thì tạm thời mình sẽ, sau khi xong thì mình sẽ build để chạy xem ha, để xem thử là phần mềm chúng ta đã nhúng được cái hình ảnh. Rồi phần mềm Ekada đã kết nối được đối với dữ liệu thông qua thiết bị mô phỏng hay chưa. Ở đây mình sẽ build. Mình sẽ build ha. Rồi sau đó chúng ta sẽ chạy lên. Đây là cái process của chúng ta. Rồi, giá trị kết nối lên bằng 0 này. Ở đây thì mình có thể cho cái giá trị này nó thay đổi.
Bắt đầu chạy từ 0 nhé. Rồi, test trạng thái operating status của motor không đứng yên. Khi bằng 1 thì nó sẽ chuyển sang màu xanh hoạt động. Khi giá trị bằng 2 để báo lỗi. Tương tự cho các operating status của siren, đèn cảnh báo bằng 0 thì trạng thái normal. Khi bằng 1 thì đèn cảnh báo bằng 1, đèn sáng. Rồi, vậy là coi như khả năng kết nối của chúng ta đã thành công. Chỉ cho thằng này dừng lại nhé. Rồi, vậy là coi như là chúng ta đã hoàn thành xong phần layout. Bước tiếp theo thì chúng ta sẽ thiết kế cho cái phần thiết lập các alarm. Ở đây thì chúng ta cần phải cái điều khiển các giá trị của đèn này thông qua giá trị của motor. Thì ở đây chúng ta có một cái tool nằm trong gói nhóm tool alarm trong iTool. Đó là tool đầu tiên mà mình sẽ giới thiệu ở đây là Alarm Action. Đây là một tool control, tức là khi ở đây thì các bạn nhìn vào nhìn vào cái property khai báo đấy, bạn sẽ thấy là có khai báo ngưỡng cao, ngưỡng thấp. Khai báo tracking là cái tắc chúng ta cần theo dõi. Ngoài ra chúng ta còn có thêm 3 cái giá trị là output, value up và value on. Tức là khi có alarm thì nó sẽ điều khiển cái tắc output ngỏ ra chúng ta này. Nếu alarm của chúng ta mà bật, tức là cả hai alarm, low alarm hoặc là logic alarm á, thì giá trị value on sẽ được ghi vào tắc output. Còn ngược lại, khi trạng thái chuyển sang trạng thái normal thì cái giá trị value up này, value up alarm sẽ được đẩy vào cái tắc output của chúng ta. Rồi, ở đây mình sẽ thiết lập nhé. Ở đây chúng ta cần có hai cái tắc siren, hai cái tắc alarm chúng ta. Thì ở đó bao gồm đó là alarm của operating status, alarm của operating status, và cái thứ hai là alarm, của speed, tốc độ. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ gắn cái giá trị nhé. Đầu tiên là gắn ngưỡng cao, ngưỡng thấp, high level và low level. Đây chúng ta có thể gắn thông qua các tắc hoặc cũng có thể gắn thông qua một cái giá trị hằng số. Nếu là giá trị hằng số chúng ta sẽ đặt giữa hai dấu nháy nhé. Ở đây chúng ta đang điều khiển cái trạng thái hoạt động của motor. Motor đây chúng ta có 3 cái trạng thái là trạng thái on, trạng thái off và trạng thái lỗi. Trạng thái lỗi này xảy ra khi giá trị bằng 2. Còn nếu có, tức là khi bằng 2 thì báo alarm, còn bằng các giá trị khác, tức là bằng 0 và 1 á, thì ở normal. Thì các bạn có thể quay lại cái slide mình đã trình bày ở trước. Thì cái ở này thì nó sẽ rơi vào cái alarm đầu tiên của chúng ta là logic alarm. Tức là điều kiện này xảy ra khi mà ngưỡng cao bằng ngưỡng thấp và bằng một giá trị ở đó. Nếu giá trị của tắc tracking chúng ta theo dõi bằng đúng giá trị đó, bằng cái giá trị alarm value thì báo alarm, còn các giá trị còn lại là normal. Vậy thì đối với cái tắc operating status chúng ta, nó sẽ thuộc vào nhóm là logic alarm. Vậy lúc này chúng ta sẽ gắn cái giá trị là high level bằng low level và bằng đúng cái giá trị mà chúng ta cần báo alarm, tức là khi nó bằng 2. Khi bằng 2 là báo alarm. Cái tắc tracking này chúng ta là tắc operating status. Khi giá trị bằng 2 thì chúng ta cần phải điều khiển giá trị là siren operating status. Giá trị off của chúng ta, tức là khi mà normal á, thì ghi bằng 0, mà còn khi mà on á, thì ghi bằng 1. Tiếp theo là đến với action của speed. Action speed của chúng ta thì là một cái giá trị vận tốc của động cơ. Thì yêu cầu của đầu bài chúng ta là cần phải giá trị của vận tốc độ này nằm trong một ngưỡng cho phép, tức là lớn hơn lo và bé này. Vậy cái kiểu của chúng ta đây là so sánh ngưỡng. Vậy nó là thuộc nhóm là level alarm, tức là nằm trong cái ngưỡng cho phép, nằm giữa hai level và low level là trạng thái normal, còn nằm ngoài là báo alarm. Lúc này thì chúng ta sẽ khai báo high level ở đây, thì ở đây chúng ta có thể gắn bằng tắc, đó chính là tắc high speed. Low alarm chính là tắc low speed. Output ở đây chúng ta chính là siren speed. Tracking đây chính là speed. Value on, value up là khi chúng giá trị bằng 0. Còn on thì chúng ta sẽ ghi xuống là 1. Rồi,
chúng ta sẽ build chạy thử nhé các bạn. Rồi, mình chạy thử lên xem thử kết quả thế nào nhé. Đầu tiên, motor đứng yên, mình cho nó lên 1, tức là motor hoạt động. Motor lên 2, báo lỗi. Lúc này các bạn thấy ngay là cái đèn siren cảnh báo chúng ta đây là bằng 1, đảm báo màu đỏ đấy ạ. Rồi, nó về trạng thái bình thường lại nhé. Lúc này thì đèn sẽ tắt. Rồi, tương tự chúng ta sẽ set up cho cái trường hợp của low speed nhé. Và low speed tức là cái nhóm liên quan đến vận tốc. 50 thì nó vẫn nằm trong ngưỡng cho phép là từ 0-100. Bây giờ mình thử cho nó tăng lên là 200, tức là đã vượt ngưỡng. Lúc này ở lamp chúng ta đã cảnh báo màu đỏ đây. Rồi mình cho về lại là 50. Đây, đèn tắt. Cho xuống 0, nếu không thì thấp quá ha. Ở đây mình có thể tăng cái giá trị lo này lên thử là 10 ha. Rồi cho cái speed này xuống dưới giá trị là thấp luôn, là 5, tức là ngưỡng thấp. Đấy, các bạn thấy ngay là đèn là cảnh báo đấy ạ. Đấy, cho lên ngài ngưỡng cho phép 50. Khi lên 50 lại thì đèn tắt. Đó chính là cái công dụng của cái nhóm tool, của cái tool là iLamp Action. Đây nó thuộc nhóm về cái tool là điều khiển. Khi mà có một cái tắc theo dõi tracking nào đó nó báo ở lamp thì sẽ điều khiển một cái ngõ ra. Thì cái này khá là tiện lợi và thích hợp khi chúng ta cần một so sánh ra một cái chuông cảnh báo nào đó cho cái từng đối tượng, từng cái tắc mà chúng ta cần theo dõi. Nó có thể là một cái chuông cảnh báo hoặc một cái đèn, hoặc là một cái thiết bị nào đó mà chúng ta cần điều khiển khi có ở lamp. Rồi chúng ta quay lại giao diện thế kỷ chúng ta tiếp nhé. Đó là về cách sử dụng đối với tool là iLamp Action. Chúng ta còn có một số tool khác, chẳng hạn như iLamp Status và iLamp Label. iLamp Status là sao? Thì nó sẽ thể hiện cho chúng ta dạng test là cái trạng thái của cái tắc này đang ở trạng thái nào. Đó có thể là trạng thái normal, có trạng thái là low ở lamp, high ở lamp, hoặc là ở lamp. Thể hiện ở lamp là khi mà chúng ta báo là thì đó là thuộc nhóm về cái tắc, thuộc cái loại ở lamp là logic ở lamp. Đây. Để sử dụng được cái iLamp Label thì các bạn chỉ cần gắn Ever, gắn ngưỡng cao. Đối với Operating Status này á thì nó là logic ở lamp. Vậy ngưỡng cao, ngưỡng thấp bằng một cái giá trị mà chúng ta cần so sánh. Cụ thể đây là bằng 2. Khi mà Operating Status tắc checking, Operating Status bằng 2 thì báo ở lamp. Đó là về Operating Status. Tiếp theo là về mình sẽ kéo thả tiếp cho cái thằng của Speed nhé. Bạn là iLamp Label. Ghi giá trị mặc định bằng một cái ký tự khác ha. Rồi, Speed đây á là so sánh ngưỡng. Vận tốc động cơ nằm trong một ngưỡng cho phép là từ ngưỡng cao đến ngưỡng thấp. Nên thành ra nó thuộc nhóm là level ở lamp. Có ngưỡng cao, có ngưỡng thấp. Và tắc theo dõi đây là tắc speed. Rồi, mình thử chạy lên để các bạn coi kết quả thế nào nhé. Đây, motor bằng 0 này, trạng thái normal các bạn thấy không ạ? Bằng 0 xem còn gì xảy ra không nhé. Không gì hết, vẫn là normal. Rồi lên 2 thì lúc này các bạn thấy ngay là đèn nó chuyển sang màu đỏ và cái biểu ký tự label này chúng ta, cụ thể đây chính là iLamp Label, chúng ta chuyển sang là ở lamp, báo là đang có sự cố xảy ra. Rồi bây giờ cho về một lại bình thường thì lúc này nó chuyển sang là normal. Tương tự test về speed tăng lên 200, tức là 2 ở lamp. Đây, báo cho về lại là mức 50 normal. Rồi cho về mức 0 là ngưỡng thấp, lo lamp. Đó. Đó là về cách sử dụng cái nhóm tool iLamp Label của chúng ta.
mình sẽ tắt chương trình này, tiếp tục build dự án chúng ta tiếp nhé. Đó là về cách sử dụng của Island Bell. Có một tool khác nằm trong nhóm display, đó tên là tool là Island Status. Thì thay vì thể hiện với các test chữ thì ở đây nó sẽ hiện dạng màu sắc. Ở đây thì nó sẽ có màu sắc cụ thể, nên các bạn có thể tùy chọn cái màu sắc hiển thị là color key là màu gì. Trạng thái mặc định của nó thì các bạn sẽ chọn ở cái back color đây. Các bạn có thể chọn một cái màu bất kỳ. Có thể chọn màu bất kỳ. Rồi mình cũng sẽ kéo thả ra cái Island Status dành cho Speed nhé. Họ thể hiện thông qua màu sắc thì chúng ta sẽ gắn driver. Opening Status là thuộc nhóm Logic ở LAM. Vậy ngưỡng cao ngưỡng thấp bằng nhau và bằng giá trị mà chúng ta cần so sánh. Tương tự với Speed, Speed là thuộc nhóm level ở LAM. Checking của chúng ta là Speed. Nguyên lý hoạt động của cái tool Island Status là sao ạ? Tức là ở trạng thái normal bình thường thì nó sẽ có cái màu mặc định mà ban đầu chúng ta thiết kế đây. Còn khi mà có ở LAM thì nó sẽ chuyển sang cái màu là color key mà chúng ta đang chọn. Cụ thể đây là mình chọn màu đỏ. Rồi chúng ta thử build và chạy lên tiếp rồi nhé. Rồi, thử motor chuyển sang màu bị lỗi các bạn này. Thì lúc này chuyển sang màu LAM, ở đây có tích màu đỏ. Đây. Tương tự. Vận tốc đẩy lên 200. Lúc này là bên cạnh là khi test thì còn có một cái status màu đỏ báo cho nó biết là đang ở trạng thái ở LAM đây. Rồi, về lại không rồi. Nó sẽ chuyển sang trạng thái là lo ở LAM. Motor về trạng thái bình thường normal. Vận tốc về trạng thái bình thường 50. Đó là về cách mà chúng ta đang thiết lập sử dụng đối với sử dụng các nhóm tool hiển thị, gồm có là Island Label và Island Status. Rồi, vậy là xong một số cái tool mà liên quan tới giao diện. Là có một số tool mà mình đã giới thiệu ở đây là có Island Label, Island Status, một cái tool liên quan tới điều khiển khi có LAM xảy ra là Island Action. Giờ mình sẽ đi vào một số cái LAM liên quan tới log, report và hiển thị các LAM của chúng ta. Một cái tool đầu tiên mình muốn giới thiệu các bạn đây, một tool khá là quan trọng, nó có tên là Island Logger. Island Logger đấy là sẽ log chúng ta biết là khi có một cái LAM xảy ra thì nó sẽ log dữ liệu này vào trong database của chúng ta. Nó sẽ được log dữ liệu vào database. Thì cách thiết lập ở đây thì khi các bạn kéo thả ra thì nhìn vào thanh property bên này, các bạn sẽ thấy một số cái khai báo. Đầu tiên là một khai báo gọi là database log. Thì đây là cái địa chỉ database mà chúng ta sẽ được log vào. Ở đây chúng ta đặt tên database là gì? Ở đây thì mình sẽ đặt tên là ở LAM của ATSCADA. Password ở đây trên máy mình đang cài là 100.100, tài khoản là root, server name là localhost, table name là LAM log, driver chúng ta gắn driver để lấy cái giá trị so sánh ngưỡng. Email config thì ở đây là chúng ta có thể khai báo bên cạnh chức năng log thì cái tool này còn có luôn tính năng là gửi email chúng ta. Thì lát nữa thì mình sẽ nói thêm tính năng cụ thể này sau. Trước mắt thì mình sẽ test tính năng là ở LAM Logger trước. Rồi, để trước khi bắt đầu mà chạy được cái tool này á, thì chúng ta cần phải khai báo ra một số cái cấu hình của ở LAM mà chúng ta cần phải thiết lập theo dõi. Thì các bạn phải nhấp vào cái property đầu tiên, collection. Đây. Ở đây thì sẽ mở ra cho chúng ta một cái database. Chúng ta sẽ khai báo tắt hai level, low level, tắt check
tracking và theo dõi, và kèm theo đó là một cái alias. Alias đây là một cái biệt danh, một cái tên mà chúng ta muốn đặt để chúng ta biết được xem là cái dữ liệu này là dữ liệu nào. Ở đây chúng ta sẽ khai báo là có hai cái alarm. Đầu tiên là alarm của operating status, ngưỡng cao là high speed, ngưỡng thấp là low speed. Tracking của chúng ta là motor operating status. Alias chúng ta có thể đặt là một cái chuỗi ký tự, ở đây mình sẽ đặt là motor operating status. Ở đây chúng ta có thể gửi email. Thì như mình nói này thì tính năng email lát nữa chúng ta sẽ test sau. Hiện tại chúng ta sẽ test các tính năng là logger của nó. Rồi chúng ta kiểm tra lại ngưỡng cao high speed, ngưỡng thấp low speed. Tắt cần theo dõi là ở đây mình hơi nhầm xíu ha. Đối với operating status thì chúng ta sẽ cần kho thành ngưỡng khi mà nó thuộc bảng logic. Ấy thì các bạn sẽ điền vào là một cái dấu nháy. Đặt sẽ hai dấu nháy. Ngưỡng cao bằng ngưỡng thấp và bằng 2. Thế đó các bạn add vào. Ngưỡng cao, ngưỡng thấp. Alias chúng ta là motor operating status. Tương tự chúng ta sẽ tiếp theo chuyển speed. Speed là một level là có ngưỡng cao và ngưỡng thấp. Tắt tracking chúng ta đây là speed. Alias chúng ta đây là motor speed. Chúng ta nhấn add, sau đó ok. Chúng ta có thể kiểm tra lại xem là dữ liệu đã được khai báo chưa. Thì tất cả những dữ liệu này sẽ được khai báo trong database của chúng ta. Ở cái table name tên là alarm setting. Ở đây mình có thể mở cái database trên localhost của mình cho các bạn coi. Đây, chúng ta đây là cái alarm AT-Ekada mà chúng ta vừa khai báo đây, tương ứng với cái tên chúng ta đặt đây, alarm AT-Ekada. Thì trong bảng alarm setting thì đây là các giá trị tắt mà chúng ta cần khai báo đây. Có ngưỡng cao, ngưỡng thấp, tắt name alias và kèm thêm email nếu có. Rồi. Sau khi mà có alarm thì dữ liệu nó sẽ được log vào trong database có tên là alarm log. Bảng này sẽ được tự động tạo ra khi có alarm. Rồi, để tiện cho so sánh của giá trị alarm thì mình sẽ dùng thêm một cái tool khác nằm trong cái gói nhóm tool alarm chúng ta. Nó có tên là alarm viewer. Thì sẽ cho chúng ta biết được xem là tất cả các dữ liệu alarm đã được log vào database những giá trị nào, và giá trị đây sẽ được theo dõi real time. Rồi, database chúng ta được log trong cái tên là alarm. Database tên name tên là alarm AT-Ekada. Path chúng ta là 100.100. Round number là cái số hàng tối đa muốn hiển thị là bao nhiêu. Server name localhost, database name là alarm log. Các bạn cần so sánh với đối chiếu với alarm logger ha. Ở đây database chúng ta là alarm log. Đây, database chúng ta là alarm log. Alarm log thì tương ứng alarm logger thì tương ứng là ở cái alarm viewer này thì chúng ta cũng khai báo tương ứng là cái database tên như vậy là alarm log luôn ha. Update rate là sau bao lâu thì chúng ta cần cập nhật, tính theo đơn vị giây. Chẳng hạn như đây là mình cần 42 giây cập nhật lần thì chúng ta đặt 2000. Username là root. Rồi mình thử build chạy chương trình lại xem để chúng ta xem cái tính năng log và ở alarm viewer của chúng ta như thế nào nhé. Rồi, sau khi xong chúng ta chạy lên nhé. Rồi, ở đây mình sẽ cho cái set giá trị alarm lên. Operating status bằng 0, cho lên 2 là có alarm. Đấy, các bạn thấy ngay. Và lúc này chúng ta sẽ vào đây alarm kiểm tra xem nhé. Đây, các bạn thấy đấy ạ. Nó cảnh báo chúng ta là vừa có alarm đấy ạ.
Rồi, bây giờ mình sẽ cho về bằng 0 nhé. Lúc này được lock vào là về trạng thái normal. Các bạn có thể nhấn nút ACK để xác nhận toàn bộ alarm chúng ta. Rồi từ từ mình sẽ cho load speed nhé, lên cái giá trị cao hơn. Speed lên giá trị cao là 200. Đây, các bạn thấy nó sẽ được lock vào một giá trị đây. Báo đây. Rồi, về giá trị bình thường nhé. Normal. Alarm chúng ta đây, 2 alarm đây. Normal đây. Trạng thái alarm chúng ta là đẩy lên 200, sau đó về lại 50 trạng thái bình thường. Rồi, chúng ta xác nhận bình thường. Rồi, mình sẽ test trạng thái low alarm nhé. Tức là bằng giá trị của speed là bằng 0. Đây, các bạn thấy ngay đây. Thì bằng 0 đây. Low alarm giá trị bằng 0. Rồi, về giá trị bình thường 50. Xác nhận ACK. Đó, đây là cái tool là Alarm Viewer, để do chúng ta biết được xem là những cái alarm mà được lock vào trong database của chúng ta là gì. Dữ liệu ở đây là chúng ta được lấy ra từ trong database. Và để có thể đẩy được các alarm lock này vào database á, thì chúng ta đã kéo thả ra cái tool là Alarm Logger. Rồi, tiếp theo đây thì mình sẽ có một cái tính năng mà mình muốn giới thiệu với các bạn đây. Là một cái tool, một cái tính năng khác trong cái tính năng của Alarm Logger đây á, là tính năng gửi email. Thì email đây á, thì các bạn có thấy là khi mà chúng ta khai báo trong cái alarm setting chúng ta đây, thì có một cột là ở mail to. Tức là khi mà xảy ra alarm này thì các bạn muốn gửi tới một cái địa chỉ email nào đó. Chúng ta sẽ có thể khai báo email đối với từng cái alarm một. Giả sử như là ở alarm 1 xảy ra thì khai báo cho người vận hành 1, ở alarm 2 khai báo cho người vận hành 2. Thì lúc này các bạn chỉ cần khai báo cho anh em trong này thôi. Ví dụ như là abc@gmail.com chẳng hạn. Đây, các bạn chỉ cần khai báo như vậy. Và sau đó update. Còn muốn xóa đi thì các bạn chỉ cần nhấn này rồi sau đó update lại. Ok. Rồi, ở đây thì mình còn ngoài ra mình còn có cung cấp trong cái gói Alarm Logger này còn cung cấp thêm một cái thuộc tính là ở mail tắt. Tức là bên cạnh tính năng là chúng ta đối với cái việc này á, thì chúng ta cần phải khai báo cấu hình ở mail này trong một cái database. Thì là câu hỏi đặt ra là trong quá trình vận hành chúng ta làm sao để thay đổi được cái giá trị này, thay đổi cái khai báo, chẳng hạn như khai báo ở alarm tắt, khai báo ở mail này á. Thì ở đây thì mình sẽ có một số, chúng ta sẽ có 2 cách để chúng ta có thể thay đổi được cái giá trị cài đặt, cái cấu hình ngưỡng cao ngưỡng thấp ở alarm cũng như địa chỉ email. Cách thứ nhất thì chúng ta sẽ có một cái tool khác hỗ trợ chúng ta trong quá trình cấu hình. Ở đây thì mình sẽ đặt là cái tên này, cái tag này là tag setting nhé. Tag setting đây thì nó có một cái tool gọi là Alarm Logger setting. Đây. Alarm Logger setting. Các bạn có thể thấy là cái giao diện của nó là khá là tương đồng với cái phần thuộc tính collection đối với cái Alarm Logger setting đây. Nó khá là giống không ạ? Thì khi mà các bạn chạy ở chế độ runtime á, thì các bạn có thể tùy chỉnh được cái giá trị log này của chúng ta. Ở đây thì mình sẽ khai báo ra cái địa chỉ database nhé. Ở đây thì mình sẽ khai báo lại là ở alarm của ATKDA. Password là 100100. Server name localhost, database name là Logger setting. Rồi, bây giờ mình thử chạy lên thử nhé các bạn. Trước khi chạy lên thì mình sẽ mở lại phần Alarm Logger để các bạn có thể theo dõi lại cái thuộc tính chúng ta đã khai báo đây. Rồi, bây giờ mình sẽ chạy lên lại nhé. Này, vào mục tab setting, các bạn thấy ngay là cái giao diện chúng ta đã được y chang như vậy đấy ạ. Vậy lúc này ở cái chế độ
runtime chúng ta cũng có thể cấu hình lại được toàn bộ các tắc của chúng ta, khai báo lại được toàn bộ các alarm, cấu hình alarm của chúng ta. Giả sử như ở cái phần operating status này mình muốn bổ sung thêm một cái email đặt là abc@gmail.com, mình chỉ cần ghi tên vào, sau đó nhấn add update, nhấn apply. Lúc này sẽ có một thông báo cho chúng ta là vui lòng các bạn cần reset cái chương trình này để được cập nhật cái dữ liệu. Lúc này mình sẽ kiểm tra trong cái database của chúng ta nhé. Các bạn thấy không? Lúc này là dữ liệu chúng ta đã được cập nhật đây. Cái chế độ cập nhật này là cập nhật ở chế độ real time, đang chạy cái chương trình của chúng ta. Mình tắt đi lại nhé. Rồi chạy lên lại. Để chạy được cái cấu hình alarm setting ở chế độ real time thì sau khi cấu hình xong thì yêu cầu chúng ta cần phải khởi động lại chương trình để nó cập nhật lại cái dữ liệu này. Đây là một cái cách thứ nhất mà cho phép chúng ta có thể cấu hình cái dữ liệu chúng ta được hoàn toàn. Cách này thì chúng ta có thể thay đổi giá trị, thay đổi cấu hình được gần như tất cả các thông số luôn, như là tắc ticking là gì, high level là gì, low level là gì, alias là gì, và tương ứng ở với alarm đó thì ở mail gửi là gì luôn. Lúc này chúng ta có thể thay đổi chi tiết được. Rồi, ngoài ra còn có một cách khác là trong một số yêu cầu dự án thì các cấu hình alarm chúng ta là gần như là mặc định. Chúng ta chỉ cần thay đổi đây là thay đổi cái email. Giả sử như hôm nay chúng ta sử dụng muốn gửi email tới người vận hành 1, nhưng sau quá trình vận hành này thì khi chuyển sang người khác thì chúng ta muốn chuyển sang một cái địa chỉ email khác của người vận hành thứ hai chẳng hạn, thì một yêu đặt ra đây là chúng ta cần phải thay đổi được cái email này một cách linh hoạt. Một câu hỏi đặt ra thêm nữa là chẳng hạn giống như là lúc này các bạn đang coi ở cái phần alarm setting chúng ta đây, thì mỗi cái alarm này phải có một khai báo một chỉ email. Thế thì giả sử chúng ta đặt câu hỏi là một cái trường hợp, giả sử chúng ta có gần 100 hoặc là 1000 cái alarm đi, mà trong khi chúng ta muốn gửi tới một địa chỉ email duy nhất, thì nếu như cứ khai báo từng email một cái như thế thì rất mất thời gian. Thì ở đây trong gói Alarm Logger này mình cung cấp cho các bạn một cái thuộc tính khác là ở mail tag name. Thì trong cái tag này thì cho phép chúng ta gắn cái địa chỉ email này thông qua tag, và tag này là cái địa chỉ email dùng chung cho tất cả các cấu hình alarm mà chúng ta đã khai báo. Ví dụ đây chúng ta đang có 2 alarm, thì khi các bạn khai báo địa chỉ email thông qua tag này thì khi có alarm thì các alarm này đều trỏ tới cái địa chỉ email mà chúng ta đã khai báo đây. Đây là địa chỉ email dùng chung cho tất cả các khai báo alarm của chúng ta. Ở đây thì bắt buộc phải khai báo thông qua tag, nên thành ra ở đây thì trong cái cấu hình của mình thì mình sẽ khai báo thêm một cái tag email. Chúng ta mở AT-Driver server lên. Thì ở đây khai báo là khai báo setting, thì chúng ta sẽ sử dụng một cái driver chúng ta là internal memory. Đây là một cái driver nội, không kết nối đến thiết bị ngoại vi mà sử dụng vùng nhớ nội của máy tính. Internal memory driver. Ok. Rồi. Đây là một khai báo liên quan đến alarm của chúng ta, setting alarm. Và cụ thể ở đây là chúng ta cần khai báo là một tag email. Được chưa? Rồi, sau khai báo xong thì các bạn lưu và nên khởi động lại toàn bộ chương trình nhé. Rồi, sau đó mình sẽ mở tag border lên để khai báo thêm tag. Chúng ta mở cái chương trình chúng ta là khai báo trước, sau đó bổ sung thêm một cái tool alarm. Chúng ta đặt tên đây là setting alarm. Đây các bạn thấy chúng ta đã khai báo thêm tag email đây. Chúng ta lưu lại và đăng ký cái chương trình chúng ta, đăng ký tag file. Lại chúng ta sẽ mở cái chương trình chúng ta lên nhé. Rồi, lúc này chúng ta sẽ khai báo cái địa chỉ email mà chúng ta muốn gửi tới khi có alarm. Và cái email này là lưu ý là dùng chung cho tất cả các alarm mà chúng ta khai báo. Rồi, lúc này trong mục setting này thì mình sẽ điều chỉnh, mình sẽ cho thêm một cái mục là khai báo nữa.
mình kéo thả thêm một cái tool tên là iInput đi để cho phép nhập giá trị. Đấy, đây chúng ta phải kéo dài ra ha. Cái tên chúng ta cần khai báo đây là Bell. Đây là email. Đây là email dùng chung cho tất cả các LM của chúng ta. Rồi, chúng ta sẽ khai báo vào tag email. Các bạn nhớ nhé, về cách khai báo email dành cho các tag LM của chúng ta thì chúng ta có hai cách. Cách thứ nhất là chúng ta sẽ khai báo trực tiếp trong cái cấu hình của LM Docker, tức là ứng với mỗi cái giá trị tag LM này chúng ta sẽ có một cái email. Cách thứ hai là chúng ta sử dụng thông qua một cái tag email. Thì lúc này cái tag này thì tag này sẽ chứa cái địa chỉ email của chúng ta. Mỗi email sẽ cách nhau bằng một dấu phẩy. Thì khi có LM thì nó sẽ sử dụng chung cùng gửi tới cái danh sách các địa chỉ email nằm trong cái tag này. Chúng ta cũng có thể sử dụng kết hợp cả hai cách, tức là vừa khai báo email riêng cho từng tag mà cũng có thể khai báo một cái email dùng chung thông qua tag email tag name. Rồi, bây giờ mình thử build và chạy lại chương trình thử nhé. Rồi, chúng ta chạy lên. Ở đây cái setting này thì mình sẽ khai báo email. Chẳng hạn email đây là mình sử dụng cái mail cá nhân của mình luôn nhé. Đây là mail mình khai báo. Cái mail này thì đây là mình đã sử dụng này để demo. Các bạn đừng có spam như tụi mình nhé. Đấy, các bạn thấy ngay là lúc này là cái giá trị chúng ta khai báo đây. Cái mail này là đã được khai báo. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cho một cái LM đi, sau đó kiểm tra email xem thế nào nhé. Giả sử như mình cho cái pin status này lên đi bằng 2. Đây, có LM đây. Rồi, để mình thử mở email lên để kiểm tra xem sao nhé. Đây, các bạn có thể thấy ngay là email đây chúng ta gửi tới đây. Địa chỉ email của chúng ta là ở lem@atpro.com.vn. Đây là cái email của bên công ty ATPro. Các bạn thấy ngay là vào lúc là 2 giờ 22 phút đây, ngày đây. Cái tag là Motor Operating Status của chúng ta. Giá trị bằng 22, cảnh báo là ở lem. Motor Operating Status đây chính là cái alias của chúng ta khai báo. Rồi, mình sẽ cho về nó bình thường nhé. Xem thử cảnh báo về normal bình thường không ha. Rồi, normal, nhấn ACK. Đèn tắt, rồi kiểm tra email thử nào. Đây, các bạn thấy là có một email vừa gửi tới đây, trạng thái là normal. Báo là đã về trạng thái bình thường đấy ạ. Đó là về tính năng email được tích hợp sẵn trong cái tool là ILM Logger của chúng ta, cho phép chúng ta gửi email. Ở đây email chúng ta sẽ gửi bằng hai cách. Một là gửi email riêng cho từng cái LM cấu hình mà chúng ta cần khai báo. Cái này thì chúng ta sẽ cấu hình thông qua LM Logger setting. Thêm một cách nữa bổ sung cho cái cách đầu tiên là chúng ta sẽ có thể khai báo email thông qua một tag là tag email. Thì lúc này thì địa chỉ này thì khi có LM á, thì tất cả các LM á, nó đều gửi tới cái địa chỉ email này. Các bạn có thể coi đây như là một cái email dùng chung cho tất cả các LM.
Rồi, chúng ta quay lại project, chúng ta sẽ build tiếp nhé. Trong cái nhóm tool ở LAMP thì chúng ta đã làm quen hướng dẫn với các bạn về cách sử dụng là LAMP Action, ở LAMP Label, ở LAMP Logger, ở LAMP Logger Setting, ở LAMP Status, ở LAMP Viewer. Còn cái một cuối cùng là ở LAMP Reporter thì mình sẽ hướng dẫn các bạn bước theo đây luôn. Chúng ta sẽ khai báo tab thứ tư là tab Report. Đấy thì mình sẽ kéo thả ra các report. Đây là cái báo cáo của chúng ta. Báo cáo đây chúng ta thì nó sẽ được lấy từ trong database. Cụ thể đây là trong cái database là ở LAMP Log của chúng ta. Ở LAMP Log ở đây chúng ta. Toàn bộ dữ liệu đây. Ở đây các bạn kéo thả ra ai ở LAMP Reporter. Sau đó các bạn sẽ khai báo các địa chỉ database mà chúng ta muốn lấy dữ liệu. Địa chỉ database chúng ta localhost, password là 100.100. Đây là địa chỉ local trên máy vi tính của mình ha. Excel phiên bản 12 report LAMP lên một cái tiêu đề. Các bạn có thể đặt tên lại chẳng hạn như là ở LAMP của report AT Ekada chẳng hạn ha. Mình đặt tên như vậy. Rồi add tag. Chúng ta đang muốn theo dõi những cái tag nào? Cụ thể đây chúng ta có hai cái tag ở LAMP. Đó là motor operating status và motor speed. Đây là hai tag mà chúng ta cần muốn theo dõi ở LAMP. Sau đó các bạn nhấn OK. Build. Rồi chúng ta sẽ chạy lên để coi kết quả nhé. Giờ chúng ta sẽ test tính năng report, xuất báo cáo. Ở đây mình sẽ đổi tên. Các bạn để ý nhé, mình đổi tên cho này cho nó hoàn thiện. Rồi, build lại nào. Rồi, chúng ta sẽ test cái tính năng xuất báo cáo report của chúng ta nhé. Này, các tính năng như là layout này, ở LAMP này, chúng ta đều đã hoàn thiện rồi. Giờ còn report thì chúng ta muốn xuất báo cáo, muốn xuất từ ngày nào, thời điểm nào đến thời điểm nào. Ở đây thì mình chọn là xuất từ khoảng thời gian là từ nguyên trong ngày hôm nay ha. Đây như mình khai báo từ lúc 1 giờ PM ha, cho tới 3 giờ PM. Sau đó các bạn sẽ select tag. Ở đây các bạn có thể chọn all hoặc là chọn từng cái. Chẳng hạn như mình chọn cái mình muốn xuất báo cáo của operating status nhé, thì mình chọn đây, chọn khoảng thời gian, sau đó nhấn query. Thì các bạn đợi một lát, trong thời gian này thì phần mềm chúng ta sẽ truy xuất dữ liệu từ database, sau đó sẽ đẩy dữ liệu xuất ra vào file Excel. Đây, các bạn thấy ngay đây là tag ở LAMP chúng ta. Đây là cái tiêu đề mà chúng ta đã đọc lại ở LAMP report AT Ekada. Đây là toàn bộ dữ liệu của cái LAMP liên quan tới cái tag là operating status. Rồi, giờ mình sẽ tắt đi. Giờ mình sẽ chọn cái chế độ là xuất tất cả, tức là bao gồm cả operating status, motor, tức là tất cả những cái dữ liệu nằm trong database mà chúng ta đã đặt log vào, và nhấn query. Đây, lúc này các bạn thấy là lúc này thì toàn bộ cái LAMP chúng ta sẽ được xuất ra. Đây, bao gồm cả motor speed và operating status. Rồi, như phần này thì mình đã trình bày cho các bạn là về phần hướng dẫn các bạn cách thiết lập được các tính năng ở LAMP trên nền giao tuyển WinForm của AT Ekada. Chúng ta đã sử dụng lượt qua tất cả 6 cái tool cơ bản nằm trong gói LAMP chúng ta. Đó là LAMP Action. Đây là một cái tool liên quan đến điều khiển Label, hiển thị, Logger, log các ở LAMP vào database. Ở LAMP Logger Setting liên quan tới cấu hình cài đặt ở LAMP. Ở LAMP Reporter xuất báo cáo Excel. LAMP Status, LAMP Viewer thì đây là các tool liên quan đến nhóm tool hiển thị. LAMP Status thì hiển thị dưới dạng màu sắc của các LAMP. Còn ở LAMP Viewer sẽ cho chúng ta cái nhìn trực quan về danh sách tất cả các thông tin của các tag mà chúng ta được log vào, bao gồm các thông tin như là tag name là gì, alias là sao, rồi các ngưỡng cao ngưỡng thấp, và rồi cả cái mốc thời gian mà xảy ra sự kiện và chúng ta đã xác nhận hay chưa. Thì cấu hình của một cái bảng data của LAMP thì gồm có các cột như vậy: date time, tag name, tag alias, value, high level, low level, status và acknowledge.
Vậy là mình đã trình bày xong cái phần nội dung liên quan đến thiết lập LAM trên nền tảng WinForm của chúng ta. Thì tiếp sau đây thì mình sẽ chuyển sang cái phần cuối trong cái series video này chúng ta, đó là chúng ta sẽ sử dụng cái tính năng ở LAM trên nền tảng web của chúng ta. Rồi, bây giờ mình sẽ quay lại project của chúng ta nhé các bạn. Ở đây thì hiện tại chúng ta đang build một project WinForm, một project tên là AT Ekada. Bây giờ mình sẽ add thêm vào project web. Ở đây thì các bạn chọn cho mình cái template là AT Ekada Web App. Thì đây là project mà được cài đặt sẵn chung trong gói cài của AT Ekada. Thì đây là cung cấp cho các bạn gần như là nền tảng trong cuộc để xây dựng nên AT Ekada, nền tảng web base. Các bạn lựa chọn AT Ekada Web App, sau đó chọn Net, đặt tên gì đó chẳng hạn. Đây mình đặt tên AT Ekada Web, AT Ekada Web. Rồi trong đó chúng ta sẽ create, tạo ra dự án. Ở đây thì trong cái project mẫu này đã tạo sẵn cho các bạn trang default. Thì đây là cái trang mẫu của chúng ta. Ở đây các bạn mở lên thì có 3 cái chế độ các bạn sẽ coi. Chế độ design, thêm ở chế độ suộc code bằng HTML hoặc là speed, kết hợp được cả hai. Ở bên trái ở đây toolbox thì tương tự với WinForm thì cung cấp cho bạn một số cái tool kéo thả sử dụng trên nền tảng web base. Ở đây thì mình đã add sẵn vào cái gói tool chúng ta là iWeb Tool, nằm trong gói cài của AT Ekada phiên bản 2.5. Này, bây giờ mình sẽ thiết kế nhé. Ở đây thì chúng ta sẽ có 3 cái tool thuộc nhóm ở LAM trong gói cài của iWeb Tool, đó có iACK, iLAM Reporter và iLAM Viewer. Thì lát ở đây thì mình hướng dẫn các bạn cách sử dụng từng cái tổ tool này. Bây giờ quay lại cái giao diện thiết kế đây. Hiện nay thì chúng ta đang chia layout ra làm 3 hàng. Thì ở đây thì mình sẽ để sử dụng 3 cái tool này thì mình sẽ add thêm ở đây 2 hàng nữa. Các bạn vào trong sủa, các bạn copy thêm 2 hàng. Table là một bảng, TR là các hàng, TD là cột. Ở đây chúng ta có 1, 2, 3, 4, 5 5 cột 3 hàng. Đây, chúng ta có 5 hàng. Rồi, sau đó này mình sẽ thiết kế giao diện ngay trực tiếp trên trang design này ha. Thiết kế theo nền tảng WebForm này thì cũng khá là đơn giản, cũng tương tự như các bạn kế thừa cái hình thức thiết kế trên WinForm á, bằng hình thức kéo thả các control. Ở đây thì mình sẽ có một cái iLAM kéo ra một cái ở LAM Reporter. Kéo thả ra nha các bạn, iLAM Reporter kéo thả vào trong khung này. Tiếp theo chúng ta sẽ có các iLAM Viewer. iLAM Reporter là xuất báo cáo report trên nền web. iLAM Viewer thì tính năng của nó cũng tương tự giống như iLAM Viewer trong chỗ WinForm chúng ta vậy, là cho chúng ta một cái giao diện để theo dõi các trạng thái ở LAM log của chúng ta. Lúc bạn kéo thả ra thì nó chưa kích thước chưa full. Để có thể full á, thì các bạn vào thuộc tính property, các bạn tìm đến width, các bạn set ở đây cho mình là 100%, tức là khung hình 100% full. Tiếp theo chúng ta còn có thêm một cái tool khá đặc biệt là iACK LAM Viewer. Tức là ở trên cái giao diện này các bạn, thì khi mà các bạn kéo thả ra cái này á, thì lúc mà có ở LAM lúc á, thì để có thể xác nhận ACK ở trên tảng web thì các bạn sẽ kéo thả ra cái nút này. Thì khi các bạn nhấn nút này thì đồng thời nó sẽ xác nhận ACK tất cả ở LAM được lúc vào. Ở đây thêm có một lưu ý nữa, nếu các bạn muốn cập nhật tính năng real time cho LAM Viewer, tức là khi có ở LAM mới được thêm vào, thì cái tool này chúng ta tự động cập nhật hiển thị, thì các bạn kéo thả lên cho mình một cái tool là Update Panel, kéo thả nằm chung trong cái tool này. Đây. Kéo thả iLAM Viewer nằm trong Update Panel. Bạn lưu ý đó ha. Thì lúc này cái tính năng của chúng ta, cái dữ liệu chúng ta sẽ được cập nhật real time, with 100%. Ở chỗ ACK này thì các bạn điền cái test lại ha. Các bạn đặt lại tên mới là ACK. Đây, cái LAM Viewer chúng ta sẽ được lồng ở trong một cái Update Panel thì chúng ta cập nhật dữ liệu. Rồi, về còn lại bây giờ các bạn là chỉ cần một cách đơn giản là khai báo cấu hình database thôi. Thì database như ở ví dụ trước chúng ta đã làm WinForm thì chúng ta sẽ khai báo cái database của chúng ta có tên là ở LAM AT Ekada. Database localhost path là 100.100.
add tag vào. Ở đây chúng ta cần theo dõi ở lem của hai tag là operating status và speed. Hai tag này thuộc drive motor. Các bạn nhấn nó ok. Tương tự đối với ở lem viewer các bạn cũng khai báo database như thế ha. Database của chúng ta là ở lem at ekada. Max row num ở đây mình cho hiện tối đa là khoảng 10 dòng. Localhost mật khẩu pass là 100 100. Nút ACK này thì chúng ta sẽ truy cập trực tiếp vào database, nên thành ra ở đây các bạn cũng khai báo theo cái địa chỉ database của ở lem lốc là ở lem at ekada. Localhost mật khẩu là 100 100. Rồi, các bạn kiểm tra lại được rồi nhé. Ở lem Atekada localhost 10100. Hai tag của chúng ta là operating và speed. Ở lem viewer của chúng ta dùng ACK. Rồi, sau đó các bạn build lại. Để cho tiện theo dõi cái quá trình real time chúng ta thì ở đây thì mình sẽ bật luôn cái WinForm chúng ta chạy lên nhé. Đây là mình sẽ bật cho WinForm chạy lên luôn. Đây là WinForm chúng ta. Chúng ta còn có các slide của chúng ta đây. Đây là WinForm. Rồi bây giờ chúng ta sẽ chạy web lên nhé các bạn. Ở đây thì mình sẽ set web này là chế độ mặc định. Chúng ta sẽ chạy web bằng chế độ debug. Chạy web lên ạ. Rồi chúng ta sẽ cùng so sánh với giá trị ở trên WinForm nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ thao tác nhé. Cho operating lên trạng thái 1 hoạt động, không có lỗi gì hết. 2 là có lỗi. Lúc này các bạn có thể thấy ngay là cái giá trị ở đây nó sẽ báo ở lem cả trên web cả lên Win đồng bộ hết. Rồi mình cho về trạng thái bình thường nhé. Lúc này các bạn thấy ngay là có thêm một hàng ở đây đã. Rồi tương tự đối với speed để xem nhé. 150. Đó, các bạn thấy ngay là có một hàng dữ liệu được log vào đây. Cho về lại 50. Normal. Rồi cho xuống giá trị lo 0. Về lại 50. Rồi, lúc này thì các bạn có thể nhấn ACK trên Win hoặc cũng có thể là nhấn ACK trên nền tảng web của chúng ta. Khi các bạn bấm nút ACK thì nó sẽ được xác nhận hết. Đó là về tính năng của cái hai tool là ở lem viewer và ACK. Lem viewer. Rồi, còn report sao? Thì cũng tương tự như ở lem report ở trên Win, các bạn sẽ lựa chọn cái mốc thời gian ngày của mình ở đây. Ví dụ hôm nay là ngày 20/8. Từ ngày nào đến ngày nào. Mốc thời gian thì được xác định từ 0 giờ cho đến 23 giờ 59 phút nha các bạn. Tương tự ở đây các bạn cũng có thể chọn ở chế độ là hiển thị theo từng tag hoặc ôn. Ở đây mình muốn xuất báo cáo ôn hết ha. Chúng ta nhấp vào nút report query. Thì lúc này trên giao diện của web sẽ cho chúng ta một cái bảng data dữ liệu cho chúng ta biết cái thời gian log. Đây, các bạn so sánh xem là nó tương ứng khớp đấy. Đây, chúng ta mới log vào. Là có dữ liệu hết đây. Mốc 3 giờ 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sau đó khi các bạn nhấn download thì sẽ có xuất ra một cái file báo cáo ở lem report cho chúng ta là cái file Excel. Thì đặc điểm của cái file này là xuất Excel từ nền tảng web. Rồi các bạn thấy hay là vậy là trong cái số video ngày hôm nay thì mình đã trình bày cho các bạn về cách thiết lập ở lem ở trên hai nền tảng WinForm và WebForm của Atekada. Thì cũng có hy vọng rằng trong video hôm nay thì các bạn cũng có thể sử dụng Atekada trong các dự án của mình và có thể thiết lập được các ở lem
tùy theo từng nhu cầu dự án chúng ta. Thì số video ngày hôm nay mình xin phép được kết thúc tại đây. Rất cảm ơn sự quan tâm theo dõi của các bạn. Rất mong nhận được sự ủng hộ các bạn bằng cách bình luận, like hoặc subscribe cho kênh của AT Lab. Xin chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong những số video tiếp theo thuộc series chương trình đào tạo AT Acada của AT Acada Lab.